Overlord, Mask for the Dead. Chương 1, Thế giới hỗn loạn. Phần 2, những quái vật mang tên Chaos Beast. Tiếng kim loại va chạm vang vọng khắp khu rừng. Không chần chừ thêm một giây nào, Homunculus cùng Nabero và Surako lập tức chạy về phía phát ra âm thanh. Ngay trước mắt họ là một nhóm mạo hiểm giả đang liều mạng chống lại bầy Goblin. Trong số đó, một pháp sư trẻ tuổi đang cố che chắn cho một cô bé khỏi đòn tấn công của lũ quái vật. Ngay khi một con Goblin chuẩn bị vung vũ khí xuống, Nabero xuất hiện. Chỉ trong nháy mắt, toàn bộ lũ Goblin đã bị tiêu diệt. Sức mạnh áp đảo của cô khiến tất cả những người có mặt đều sững sờ. Sau khi trận chiến kết thúc, thủ lĩnh nhóm mạo hiểm giả bước tới tự giới thiệu. Anh tên là Peter Mau. Đội của anh mang tên Source of Darkness, tất hắc kiếm. Đi cùng còn có Lucrus Ball, Daius Wonder và pháp sư Ninja. Cô bé vừa được cứu tên là Nemu Emmott. Nemu đến từ ngôi làng Carne. Theo lời cô kể, cách đây không lâu, làng Carne bất ngờ bị một bầy quái vật tấn công. Trưởng làng cùng rất nhiều dân làng đã thiệt mạng. Người chị gái của Nemu là Henry buộc phải đứng ra lãnh đạo những người còn sống. Trong lúc tuyệt vọng, Henry quyết định để Nemu rời làng đi cầu cứu thành phố Erenthel. Thế nhưng trên đường đi, Nemu lại bị lạc khỏi người hộ tống và suýt mất mạng nếu không gặp nhóm Source of Darkness. Nghe xong toàn bộ câu chuyện, Homunculus lập tức nhận ra ngôi làng mà Momonga nhìn thấy qua ma kính quan sát chính là làng Carne. Đích đến của họ hoàn toàn trùng nhau. Thế là cả hai nhóm quyết định đồng hành. Để rút ngắn thời gian, mọi người chọn băng xuyên khu rừng. Không lâu sau, Nabero lại phát hiện chuyển động phía trước. Một nhóm Goblin. Nhưng lần này, có điều gì đó rất khác. Ngay cả Peter cũng lập tức gọi chúng bằng một cái tên khác, Contaminate Beast, hay những ô nhiễm thú. Theo lời các mạo hiểm giả, kể từ khi crack, những vết nứt kỳ lạ xuất hiện trên khắp thế giới, vô số sinh vật đã bị thứ khí độc phát ra từ chúng làm biến đổi. Những con thú từng hiền lành trở nên điên loạn. Goblin mất hoàn toàn lý trí. Chúng chỉ còn biết giết chóc. Đây cũng chính là lần đầu tiên Homunculus biết rằng những vết nứt không chỉ tồn tại bên trong Nazarick, mà chúng đã xuất hiện trên khắp thế giới. Ngay lập tức, Nabero dùng phép Mesic báo cáo toàn bộ phát hiện này cho Momonga. Ở Nazarick, Momonga và Albedo cũng đã hoàn tất việc kiểm tra các vết nứt. May mắn thay, không một NPC nào bị ảnh hưởng bởi luồng khí kỳ lạ ấy. Điều đó khiến Momonga bắt đầu nghi ngờ. Phải chăng cư dân Nazarick sở hữu một dạng miễn dịch đặc biệt, hay những vết nứt này đang cố tình nhắm vào cư dân của thế giới bên ngoài? Cuộc hành trình tiếp tục. Thế nhưng chưa đi được bao xa, Lucrus bất ngờ phát hiện một bóng đen khổng lồ di chuyển trong rừng. Ban đầu mọi người đều nghĩ đó chỉ là Osger. Cho đến khi một con quái vật màu tím khổng lồ từ từ bước ra. Ngay khi nhìn thấy nó, Homunculus lập tức nhận ra đây chính là chủng quái vật giống hệt con đã xuất hiện từ vết nứt tại Nazarick. Peter cũng gọi tên nó Chaos Beast hay hỗn độn thú. Một loại quái vật nguy hiểm hơn ô nhiễm thú rất nhiều. Biết rõ không thể chiến thắng, Peter lập tức ra lệnh rút lui. Nhưng đã quá muộn. Hỗn độn thú nhanh chóng đuổi kịp cả nhóm. Điều khiến mọi người kinh hoàng hơn cả chính là trong bộ hàm của con quái vật đang mắc kẹt thi thể của một con người. Nemu lập tức nhận ra đó chính là người đã cùng cô rời khỏi làng Carne. Nỗi tuyệt vọng lại một lần nữa bao trùm lấy cô bé. Không còn đường lui, Nabero tung ra thương sét. Đòn phép đánh trúng trực diện, nhưng hỗn độn thú vẫn tiếp tục lao tới. Ngay lúc ấy, Homunculus nhanh chóng nghĩ ra một kế hoạch. Anh yêu cầu Dai dùng thân cây vừa bị đánh gãy đè lên con quái vật. Kế hoạch thành công. Hỗn độn thú bị ghim chặt xuống đất. Toàn bộ mọi người lập tức dồn toàn lực tấn công. Cuối cùng, con quái vật cũng gục ngã. Nhưng điều kỳ lạ lại xảy ra. Thi thể của nó nhanh chóng tan biến, chỉ để lại một viên tinh thể màu tím. Một hỗn độn thạch, giống hệt vật phẩm Momonga từng thu được sau khi tiêu diệt con quái vật khe nứt đầu tiên tại Nazarick. Đó chắc chắn không phải sự trùng hợp. Sau trận chiến, Source of Darkness bắt đầu tò mò về thân phận của Homunculus và Nabero.
Để tránh tiết lộ Nazarick, Homunculus chỉ nói rằng họ đang thực hiện một nhiệm vụ điều tra theo lệnh cấp trên. Câu trả lời ấy khiến các mạo hiểm giả tin rằng cả hai có thể là thuộc hạ của một quý tộc hoặc một thế lực lớn nào đó. Họ không hỏi thêm, nhưng sự nghi ngờ vẫn còn đó. Chẳng bao lâu sau, làng Carne cuối cùng cũng hiện ra trước mắt. Thế nhưng, khung cảnh còn tồi tệ hơn những gì Momonga nhìn thấy qua ma kính. Hàng rào phòng thủ đã hoàn toàn sụp đổ. Khắp nơi đều là dấu vết của chiến đấu. Và điều đáng sợ nhất, một đàn goblin khổng lồ đang tiến thẳng về nơi trú ẩn cuối cùng của dân làng. Không còn thời gian để chần chừ, Homunculus lập tức chỉ huy mọi người lao vào ngăn chặn. Sau một trận chiến đầy khó khăn, lũ goblin cuối cùng cũng bị tiêu diệt. Nhưng đúng lúc tất cả còn chưa kịp thở phào, mặt đất bỗng rung chuyển dữ dội. Một hỗn độn thú khác đang từ trong khu rừng chậm rãi bước ra. Sau một trận chiến quyết liệt, cả nhóm cuối cùng cũng đánh bại được con quái vật. Nhưng khi nhìn xác của nó tan biến thành hỗn độn thạch, Homunculus lại nghĩ đến một khả năng đáng sợ. Nếu hỗn độn thú luôn xuất hiện theo từng bầy, thì con quái vật vừa rồi có lẽ chỉ mới là kẻ đi trinh sát. Cuộc điều tra đầu tiên đã mang đến cho Homunculus và Momonga hàng loạt thông tin quan trọng. Thế giới bên ngoài đang bị những vết nứt tàn phá, còn những hỗn độn thú bí ẩn dường như có mối liên hệ trực tiếp với thảm họa xảy ra tại Nazarick. Nhưng phát hiện đáng sợ nhất có lẽ chỉ vừa mới bắt đầu. Nếu con hỗn độn thú vừa bị đánh bại chỉ là một kẻ do thám, thì kẻ chỉ huy thật sự đang ở đâu? Và liệu làng Carne có thể sống sót khi một đội quân hỗn độn thú khổng lồ đang lặng lẽ tiến đến từ sâu trong khu rừng? Hãy cùng chờ đón diễn biến tiếp theo ở video sau. Cảm ơn các bạn đã xem. Hẹn gặp lại các bạn. Mas for the dead. Ara, subscribe to the channel or else I will bonk you. 面を上げよ。